Chào Ian, rất cảm ơn anh đã tham gia cùng chúng tôi hôm nay. Cảm ơn anh đã mời tôi, Andrew. Tôi rất vui khi được ở đây. Ngày nay, anh là một trong những nhà nghiên cứu học sâu nổi tiếng nhất thế giới. Hãy để anh chia sẻ một chút về câu chuyện cá nhân của mình. Vậy, làm thế nào mà anh lại làm công việc mà anh đang làm bây giờ? Vâng, nghe hay đấy. Tôi đoán tôi bắt đầu quan tâm đến học máy ngay trước khi tôi gặp anh. Thực ra là vậy. Tôi đã làm việc về khoa học thần kinh và người hướng dẫn đại học của tôi, Jerry Kane ở Stanford, đã khuyến khích tôi tham gia lớp nhập môn về AI của anh. Ồ, tôi không biết điều đó. Vì vậy, tôi đã luôn nghĩ rằng AI là một ý tưởng hay, nhưng trong thực tế, điều chính mà tôi biết đang diễn ra là AI trò chơi, nơi mọi người có rất nhiều quy tắc được mã hóa cứng cho các nhân vật không phải người chơi trong trò chơi để nói các câu thoại theo kịch bản khác nhau tại các thời điểm khác nhau. Và sau đó khi tôi tham gia lớp nhập môn về AI của anh, và anh đã trình bày các chủ đề như hồi quy tuyến tính và phân tích phương sai và độ lệch của lỗi hồi quy tuyến tính, tôi bắt đầu nhận ra rằng đây là một ngành khoa học thực sự, và tôi thực sự có thể có một sự nghiệp khoa học trong AI thay vì khoa học thần kinh. Tuyệt vời! Và sau đó điều gì đã xảy ra? Cha tôi đã quay lại, và sau đó tôi đã làm trợ giảng cho khóa học của anh. Vì vậy, một bước ngoặt thực sự lớn đối với tôi là khi tôi đang làm trợ giảng cho khóa học đó, một trong những sinh viên, bạn của tôi, Ethan Dreyfus, đã quan tâm đến bài báo mạng tin cậy sâu Deep Belief Net của Jeff Hinton. Và hai chúng tôi cuối cùng đã chế tạo một trong những máy GPU CUDA đầu tiên ở Stanford để chạy máy Bolton trong thời gian rảnh rỗi của chúng tôi trong kỳ nghỉ đông. Và vào thời điểm đó, tôi bắt đầu có một trực giác rất mạnh mẽ rằng học sâu là con đường để đi trong tương lai. Rất nhiều thuật toán khác mà tôi đang làm việc, như máy vector hỗ trợ Support Vector Machines, dường như không có các tiệm cận phù hợp, rằng bạn thêm nhiều dữ liệu huấn luyện, và chúng trở nên chậm hơn. Hoặc với cùng một lượng dữ liệu huấn luyện, rất khó để làm cho chúng hoạt động tốt hơn nhiều bằng cách thay đổi các cài đặt khác. Vào thời điểm đó, tôi bắt đầu tập trung vào học sâu nhiều nhất có thể. Và sau đó, và tôi nhớ bài báo GPU rất cũ của Rashad Rana, phải không, đã ghi nhận anh vì đã thực hiện rất nhiều công việc ban đầu. Vâng, vâng. Nó được viết bằng cách sử dụng một số máy mà chúng tôi đã chế tạo. Chiếc máy đầu tiên tôi chế tạo chỉ là thứ mà Ethan và tôi đã chế tạo tại nhà mẹ của Ethan bằng tiền riêng của chúng tôi. Và sau đó chúng tôi đã sử dụng tiền của phòng thí nghiệm để xây dựng 2 hoặc 3 cái đầu tiên cho phòng thí nghiệm Stanford. Chà, thật tuyệt. Tôi chưa bao giờ biết câu chuyện đó. Thật tuyệt vời. Và ngày nay, một trong những điều thực sự gây bão trong thế giới học sâu là phát minh VAN của anh. Vậy anh đã nghĩ ra điều đó như thế nào? Tôi đã nghiên cứu các mô hình sinh Generative Models trong một thời gian dài. Vì vậy, VAN là một cách để thực hiện mô hình hóa sinh Generative Modeling, nơi bạn có rất nhiều dữ liệu huấn luyện, và bạn muốn học cách tạo ra nhiều ví dụ giống với dữ liệu huấn luyện, nhưng chúng là tưởng tượng. Chúng chưa bao giờ được nhìn thấy chính xác ở dạng đó trước đây. Có một số cách khác để thực hiện các mô hình sinh đã phổ biến trong nhiều năm trước khi tôi có ý tưởng về VAN. Và sau khi tôi đã làm việc trên tất cả các phương pháp khác đó trong suốt phần lớn thời gian làm tiến sĩ của mình, tôi đã biết rất nhiều về ưu điểm và nhược điểm của tất cả các khuôn khổ khác như máy Bolton và mã hóa thưa sparse coding và tất cả các phương pháp tiếp cận khác đã thực sự phổ biến trong nhiều năm. Tôi đang tìm kiếm một thứ gì đó sẽ tránh được tất cả những nhược điểm đó cùng một lúc. Và cuối cùng, khi tôi đang tranh luận về các mô hình sinh với bạn bè của mình trong một quán bar, một điều gì đó đã xuất hiện, và tôi bắt đầu nói với họ, bạn cần phải làm điều này, và điều này, và tôi thề là nó sẽ hoạt động, và bạn bè của tôi không tin tôi rằng nó sẽ hoạt động. Lúc đó tôi đáng lẽ phải viết sách giáo khoa học sâu, nhưng tôi tin đủ mạnh rằng nó sẽ hoạt động đến nỗi tôi về nhà và viết mã ngay trong đêm đó, và nó đã hoạt động. Vậy là anh mất một buổi tối để triển khai phiên bản đầu tiên của VAN. Tôi đã triển khai nó vào khoảng nửa đêm sau khi đi về từ quán bar nơi bạn tôi tổ chức tiệc chia tay. Và phiên bản đầu tiên của nó đã hoạt động. Điều này rất may mắn. Tôi không phải tìm kiếm siêu tham số hay bất cứ thứ gì. Có một câu chuyện tôi đọc ở đâu đó rằng anh đã có một trải nghiệm cận tử và điều đó đã khẳng định lại cam kết của anh với AI. Kể cho tôi nghe câu chuyện đó. Vâng, tôi đã không thực sự cận kề cái chết, nhưng tôi đã thoáng nghĩ rằng mình đã chết. Tôi bị đau đầu dữ dội, và một số bác sĩ nghĩ rằng tôi có thể bị xuất huyết não. Và trong thời gian tôi chờ kết quả MRI để biết liệu tôi có bị xuất huyết não hay không, tôi nhận ra rằng hầu hết những suy nghĩ tôi đang có là về việc đảm bảo rằng những người khác cuối cùng sẽ thử những ý tưởng nghiên cứu mà tôi có vào thời điểm đó. Nhìn lại,
Tất cả chúng đều là những ý tưởng nghiên cứu khá ngớ ngẩn. Nhưng vào thời điểm đó, tôi nhận ra rằng đây thực sự là một trong những ưu tiên cao nhất của tôi trong cuộc sống, thực hiện công việc nghiên cứu học máy của tôi. Tôi hiểu rồi. Vâng, thật tuyệt khi anh nghĩ rằng mình có thể sắp chết, anh chỉ nghĩ làm thế nào để hoàn thành nghiên cứu. Dạ vâng, đó là sự tận tâm. Dạ vâng, vì vậy, ngày nay anh vẫn là trung tâm của rất nhiều hoạt động với VAN, với mạng đối nghịch tạo sinh Generative Adversarial Networks. Vậy hãy cho tôi biết anh thấy tương lai của VAN như thế nào và hiện tại VAN đang được sử dụng cho rất nhiều thứ khác nhau, như học bán giám sát, Semi-Supervised Learning, tạo dữ liệu huấn luyện cho các mô hình khác, và thậm chí mô phỏng các thí nghiệm khoa học. Về nguyên tắc, tất cả những điều này có thể được thực hiện bởi các loại mô hình sinh khác. Vì vậy, tôi nghĩ rằng VAN đang ở một ngã tư quan trọng ngay bây giờ. Hiện tại chúng hoạt động tốt đôi khi, nhưng có thể là một nghệ thuật hơn là một khoa học để thực sự mang lại hiệu suất đó từ chúng. Nó ít nhiều giống như cách mọi người cảm nhận về học sâu nói chung 10 năm trước. Và hồi đó chúng tôi đã sử dụng mạng tin cậy sâu Deep Belief Networks với máy Boltzmann làm khối xây dựng. Chúng rất khó tính. Theo thời gian, chúng tôi đã chuyển sang những thứ như đơn vị tuyến tính được chỉnh lưu, Graphite Linear Units, và chuẩn hóa hàng loạt Batch Normalization, và học sâu trở nên đáng tin cậy hơn rất nhiều. Nếu chúng ta có thể làm cho VAN trở nên đáng tin cậy như học sâu đã trở thành, thì tôi nghĩ chúng ta sẽ tiếp tục thấy VAN được sử dụng ở tất cả những nơi chúng được sử dụng ngày nay với thành công lớn hơn nhiều. Nếu chúng ta không thể tìm ra cách ổn định VAN, thì tôi nghĩ đóng góp chính của chúng vào lịch sử học sâu là chúng sẽ cho mọi người thấy cách thực hiện tất cả các nhiệm vụ liên quan đến mô hình hóa sinh, Generative Modeling, và cuối cùng sẽ thay thế chúng bằng các hình thức mô hình sinh khác. Vì vậy, tôi dành khoảng 40% thời gian của mình hiện tại để làm việc nhằm ổn định VAN. Vì vậy, giống như rất nhiều người tham gia học sâu khoảng 10 năm trước, chẳng hạn như chính anh, đã trở thành những người tiên phong, có lẽ những người tham gia VAN ngày nay, nếu thành công, có thể trở thành những người tiên phong ban đầu. Vâng, rất nhiều người đã là những người tiên phong ban đầu của VAN. Và tôi nghĩ nếu bạn muốn đưa ra bất kỳ loại lịch sử nào của VAN cho đến nay, bạn thực sự cần phải đề cập đến các nhóm khác như Indigo và Facebook và Berkeley cho tất cả những điều khác nhau mà họ đã làm. Vì vậy, ngoài tất cả các nghiên cứu của anh cũng đồng tác giả một cuốn sách về học sâu. Điều đó diễn ra như thế nào? Đúng vậy. Với Joshua Bengio và Erin Corfield, những người đồng hướng dẫn tiến sĩ của tôi, chúng tôi đã viết cuốn sách giáo khoa đầu tiên về phiên bản hiện đại của học sâu, và nó đã rất phổ biến ở cả bản tiếng Anh và bản tiếng Trung. Chúng tôi đã bán được tôi nghĩ, khoảng 70.000 bản tổng cộng giữa hai ngôn ngữ đó. Và tôi đã nhận được rất nhiều phản hồi từ các sinh viên nói rằng họ đã học được rất nhiều từ nó. Một điều mà chúng tôi đã làm hơi khác so với một số cuốn sách khác là chúng tôi bắt đầu với phần giới thiệu rất tập trung vào loại toán học mà bạn cần để làm học sâu. Tôi nghĩ một điều mà tôi có được từ các khóa học của anh tại Stanford là đại số tuyến tính và xác suất rất quan trọng, rằng mọi người hào hứng với các thuật toán học máy. Nhưng nếu bạn muốn trở thành một người thực hành thực sự xuất sắc, trước hết bạn phải nắm vững kiến thức toán học cơ bản làm nền tảng cho toàn bộ phương pháp. Vì vậy, chúng tôi đã đảm bảo đưa ra một bài trình bày rất tập trung về các kiến thức toán học cơ bản ở đầu cuốn sách. Bằng cách đó, bạn không cần phải tiếp tục và học tất cả đại số tuyến tính, nhưng bạn có thể có được một khóa học cấp tốc rất nhanh về các phần của đại số tuyến tính hữu ích nhất cho học sâu. Vì vậy, ngay cả một người có kiến thức toán học hơi lung lay hoặc đã không xem toán trong một vài năm sẽ có thể bắt đầu từ đầu cuốn sách của anh và có được kiến thức nền tảng đó và đi vào học sâu. Tất cả các kiến thức mà bạn cần biết đều có ở đó. Chắc chắn sẽ cần một số nỗ lực tập trung để thực hành sử dụng chúng. Nếu ai đó thực sự sợ toán, đó có thể là một trải nghiệm hơi khó khăn. Nhưng nếu bạn đã sẵn sàng cho trải nghiệm học tập và bạn tin rằng mình có thể thành thạo nó, tôi nghĩ tất cả các công cụ mà bạn cần đều có ở đó. Là một người đã làm việc trong lĩnh vực học sâu trong một thời gian dài, tôi sẽ rất tò mò nếu anh nhìn lại những năm qua. Hãy cho tôi biết một chút về các suy nghĩ của anh về AI và học sâu đã phát triển như thế nào trong những năm qua. 10 năm trước, tôi cảm thấy như một cộng đồng. Thách thức lớn nhất trong học máy chỉ là làm thế nào để nó hoạt động cho các nhiệm vụ liên quan đến AI. Chúng tôi đã có những công cụ thực sự tốt mà chúng tôi có thể sử dụng cho các nhiệm vụ đơn giản hơn, nơi chúng tôi muốn nhận ra các mẫu trong các đặc trưng được trích xuất thủ công, nơi một nhà thiết kế con người có thể thực hiện rất nhiều công việc bằng cách tạo ra các đặc trưng đó và sau đó giao nó cho máy tính.
Và điều đó thực sự tốt cho những việc khác nhau, như dự đoán quảng cáo nào mà người dùng sẽ nhấp vào hoặc các loại phân tích khoa học cơ bản khác nhau. Nhưng chúng tôi thực sự đã vật lộn để làm bất cứ điều gì liên quan đến hàng triệu pixel trong một hình ảnh hoặc một dạng sóng âm thanh thô, nơi hệ thống phải xây dựng tất cả sự hiểu biết của nó từ đầu. Cuối cùng chúng ta đã vượt qua được rào cản đó một cách thực sự triệt để có lẽ là 5 năm trước. Và bây giờ chúng ta đang ở một thời điểm mà có rất nhiều con đường khác nhau mở ra cho một người muốn tham gia vào AI. Có lẽ vấn đề khó khăn nhất mà họ phải đối mặt là chọn con đường nào họ muốn đi. Bạn có muốn làm cho học tăng cường reinforcement learning hoạt động tốt như học có giám sát supervised learning hoạt động không? Bạn có muốn làm cho học không giám sát unsupervised learning hoạt động tốt như học có giám sát hoạt động không? Bạn có muốn đảm bảo rằng các thuật toán học máy là công bằng và không phản ánh những thành kiến mà chúng ta muốn tránh không? Bạn có muốn đảm bảo rằng các vấn đề xã hội xung quanh AI diễn ra tốt đẹp, rằng chúng ta có thể đảm bảo rằng AI mang lại lợi ích cho tất cả mọi người thay vì gây ra biến động xã hội và rắc rối với việc mất việc làm không? Tôi nghĩ rằng hiện tại có rất nhiều điều khác nhau có thể được thực hiện cả để ngăn chặn những mặt trái của AI, mà còn để đảm bảo rằng chúng ta tận dụng tất cả những mặt tích cực mà nó mang lại cho chúng ta. Và vì vậy ngày nay, có rất nhiều người muốn tham gia vào AI. Vậy anh có lời khuyên nào cho một người như vậy không? Tôi nghĩ rằng rất nhiều người muốn tham gia vào AI bắt đầu nghĩ rằng họ hoàn toàn cần phải có bằng tiến sĩ hoặc một số loại bằng cấp khác như vậy. Tôi không nghĩ rằng đó thực sự là một yêu cầu nữa. Một cách mà bạn có thể nhận được rất nhiều sự chú ý là viết mã tốt và đưa nó lên GitHub. Nếu bạn có một dự án thú vị giải quyết được một vấn đề mà ai đó làm việc tại một phòng thí nghiệm hàng đầu muốn giải quyết, khi họ tìm thấy kho lưu trữ GitHub của bạn, họ sẽ tìm đến bạn và yêu cầu bạn đến làm việc ở đó. Rất nhiều người mà tôi đã thuê hoặc tuyển dụng tại OpenAI năm ngoái hoặc tại Google năm nay, tôi lần đầu tiên quan tâm đến việc làm việc với họ vì một cái gì đó mà tôi thấy họ đã phát hành ở dạng mã nguồn mở trên Internet. Viết bài báo và đưa chúng lên kho lưu trữ cũng có thể tốt. Rất nhiều khi, khó đạt đến mức bạn có một thứ gì đó đủ bóng bẩy để thực sự là một đóng góp học thuật mới cho tài liệu khoa học. Nhưng bạn thường có thể đạt đến mức có một sản phẩm phần mềm hữu ích sớm hơn nhiều. Tuyệt. Vì vậy, hãy xem sách của anh, thực hành các tài liệu và đăng lên GitHub và có thể trên kho lưu trữ. Tôi nghĩ nếu bạn học bằng cách đọc sách, điều quan trọng là phải đồng thời làm việc trên một dự án để chọn một số cách áp dụng học máy vào một lĩnh vực mà bạn đã quan tâm. Ví dụ, nếu bạn là một nhà sinh vật học thực địa và bạn muốn tham gia vào học sâu, có lẽ bạn có thể sử dụng nó để xác định các loài chim. Hoặc nếu bạn không có ý tưởng về cách bạn muốn sử dụng học máy trong cuộc sống của mình, bạn có thể chọn một thứ gì đó như tạo một bộ phân loại số nhà xem phố, Street View House Numbers, trong đó tất cả các bộ dữ liệu được thiết lập để làm cho nó rất đơn giản cho bạn. Bằng cách đó, bạn có thể thực hành tất cả các kỹ năng cơ bản trong khi bạn đọc sách hoặc trong khi bạn xem các video Coursera giải thích các khái niệm cho bạn. Vì vậy, trong vài năm qua, tôi cũng thấy anh thực hiện ngày càng nhiều công việc về các ví dụ đối nghịch, adversarial examples. Hãy cho chúng tôi biết một chút về điều đó. Vâng, tôi nghĩ các ví dụ đối nghịch là sự khởi đầu của một lĩnh vực mới mà tôi gọi là bảo mật học máy. Trước đây, chúng ta đã thấy các vấn đề bảo mật máy tính, nơi những kẻ tấn công có thể đánh lừa máy tính chạy mã sai. Điều đó được gọi là bảo mật cấp ứng dụng. Đã có các cuộc tấn công, nơi mọi người có thể đánh lừa máy tính tin rằng các tin nhắn trên mạng đến từ một người không thực sự là người mà họ nói. Điều đó được gọi là bảo mật cấp mạng. Bây giờ chúng ta bắt đầu thấy rằng bạn cũng có thể đánh lừa các thuật toán học máy làm những việc chúng không nên làm. Ngay cả khi chương trình chạy thuật toán học máy đang chạy mã chính xác, ngay cả khi chương trình chạy thuật toán học máy biết tất cả các tin nhắn trên mạng thực sự đến từ ai. Và tôi nghĩ điều quan trọng là phải xây dựng bảo mật vào bất kỳ công nghệ mới nào gần thời điểm bắt đầu phát triển. Chúng tôi thấy rằng rất khó để xây dựng một hệ thống hoạt động trước và sau đó thêm bảo mật sau. Vì vậy, tôi thực sự hào hứng với ý tưởng rằng nếu chúng ta bắt tay vào và bắt đầu dự đoán các vấn đề bảo mật với học máy ngay bây giờ, chúng ta có thể đảm bảo rằng các thuật toán này được bảo mật ngay từ đầu thay vì cố gắng vá nó một cách hồi tố nhiều năm sau đó. Cảm ơn anh. Điều đó thật tuyệt. Có rất nhiều điều về câu chuyện của anh mà tôi nghĩ là hấp dẫn và mặc dù đã biết anh trong nhiều năm, tôi thực sự không biết. Vì vậy, cảm ơn anh đã chia sẻ tất cả những điều đó. Ồ, rất hoan nghênh.